Hôm nay chị với Giang là sang bài số 5 nhá. Hôm trước bài số 4 đúng không? Và Ừ. Bài số 4 là mấy bài số 5 là nó liên quan đến nhau. Hôm trước là bài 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 số 4 là về bữa ăn sáng. ừ. Nhưng mà cái Và, bài 4 là bữa ăn sáng nhưng mà lại liên quan đến về đường huyết. Đúng không? Tức và, là các cái kiểu các cái bữa ăn, các cái cách ăn sáng và tác động của những cái bữa ăn sáng đấy lên đường huyết của mình. Đúng không? Ví dụ và, như là buổi sáng mà mình ăn những cái bữa ăn mà nhiều tinh bột tinh chế, đúng không? Ví dụ như là cơm này, bún miến phở, là những cái loại đấy người ta gọi là tinh bột tinh chế, tức là chế biến kỹ, thì chỉ số đường huyết của nó cao. Và khi mà ăn những cái bữa sáng chỉ số đường huyết cao thì mình sẽ có cái nguy cơ đường huyết của mình nó sẽ bị rối loạn, và nó sẽ dẫn đến là cái vấn đề về tiểu đường. Còn đâu khi mà mình ăn sáng theo kiểu là nhịn thì cái đường huyết của mình nó cũng dao động kiểu như vậy, nhưng mà nó chỉ khác mỗi cái là đường huyết nó sẽ bắt đầu bằng chu kỳ tụt, đúng không? Còn đâu ăn sáng cái tinh bột tinh chế thì nó sẽ bắt đầu bằng chu kỳ là tăng đường huyết, còn đâu nhịn ăn sáng nó sẽ bắt đầu bằng chu kỳ là bị tụt đường huyết. Và nhưng mà và, biểu đồ đường huyết thì hai cái kiểu ăn sáng đấy là nó giống nhau, tức là về cái biên độ dao động ấy nó giống nhau, và nó đều có nguy cơ làm khiến cho mình bị rối loạn đường huyết, đúng không? Còn cái bữa ăn sáng mình đang ăn ấy nó là một cái bữa ăn cân bằng về đạm và đường bột, tức là cái chỉ số đường huyết của nó rất thấp. Và khi mà mình sử dụng những cái thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp như vậy ấy, thì mình rất dễ dàng cho việc kiểm soát đường huyết, và kiểm soát đường huyết thì sẽ tránh nguy cơ bị tiểu đường. Thì ngày hôm nay mình sẽ học một cái bài số 5 là một cái khái niệm là chỉ số đường huyết của thực phẩm. Thì khi nói về chỉ số đường huyết thì Giang có biết là mình sẽ nói về cái nhóm chất nào không? Cái nhóm khoáng chất chất đa là lượng tinh nào? bột. Đúng. Nhóm chất người ta gọi là nhóm chất bột đường, tinh bột và, đường, hay còn gọi là nhóm chất đường bột. Còn tinh bột thì là thuộc vào cái nhóm chất bột đường, đúng không? và, Thế hôm nay thì mình nói về chỉ số đường huyết là mình nói về nhóm chất bột đường. Cái nhóm ba cái nhóm chất mà cung cấp năng lượng chính cho cơ thể chính là nhóm chất bột đường là một này, nhóm chất đạm là hai này, và nhóm chất béo là ba. Tức là đây là ba cái nhóm chất đa lượng cung cấp năng lượng chính cho cơ thể, thì cái thằng bột đường là cung cấp nhiều nhất. Chất bột đường ấy chính là cái nhóm chất mà sẽ cung cấp nhiều cho cơ thể của mình. Thế thì khi mà nói về nhóm chất bột đường ấy thì có những người người ta chỉ nghĩ rằng là chất bột đường là tinh bột, kiểu như là cơm, đúng không? Bún miến phở, hoặc là bánh và, mì mì tôm, hoặc là xôi. Nhưng không phải, đấy chưa đủ. Nhóm chất bột đường thì bao gồm tinh bột là cơm bún miến cháo phở. Số 2 là bao gồm rau củ quả hoa quả nha. Số 3 là những cái món ví dụ như bánh kẹo đường sữa, trà sữa, chè cháo. Tiếp nữa là những cái món ăn ví dụ như là đường, hoặc là những cái món là ví dụ như là rượu bia, nước ngọt, thì đều thuộc cái nhóm chất bột đường này hết, chứ không phải chỉ có mỗi tinh bột là cơm, là bún, là phở. Được chưa? Vậy thì và, cơ thể mình tại sao nó lại cần cái nhóm này? Bởi vì đây là cái nhóm cung cấp năng lượng cho toàn bộ cơ thể của mình nhé. Trong tổng khẩu phần năng lượng cơ thể cần nhé. Ví dụ bây giờ Giang là 1.200 calo, thì nếu như theo công thức năng lượng cân dinh dưỡng cân bằng ấy, thì khoảng 40% calo nó sẽ phải lấy từ nhóm chất này. Đấy. Nhưng mà đấy là cái dinh dưỡng cân bằng, còn bây giờ mình đang giảm cân thì cái nguồn năng lượng từ nhóm này nó không phải 40%, nó ít hơn, mà nó sẽ năng lượng lấy nhiều từ nhóm chất đạm, đúng không? Hôm trước chị giải thích rồi là mình đang trong và, chương trình giảm cân, cho nên là mình sẽ phải cung cấp năng lượng từ nhóm đạm nhiều hơn, bởi vì nhiều đạm thì nó sẽ hỗ trợ cho cái quá trình tăng cơ đốt mỡ, đúng không? Còn bây giờ mình phải giảm bột đường đi, giảm đồ chất béo đi, bởi vì mình đang có cái lượng chất béo dự trữ, mỡ dự trữ trong cơ thể của mình nhiều mà, thì mình sẽ phải giảm cái nhóm chất đấy đi. Nhưng mà sau này khi mà cơ thể của mình về cân bằng rồi ấy, thì cái cung cấp cái nhóm chất bột đường này nó sẽ chiếm khoảng 40% cái lượng calo đến từ tổng calo mà mình nạp vào trong ngày nhá. Thì tại sao và cơ thể mình cần cái nhóm này? Thứ nhất là nó là khoáng nguồn dẫn. năng lượng chính cho cơ thể, và nó là nguồn năng lượng chính cho não. Thì Giang lưu ý chỗ này này, cái não của mình ấy là nó sẽ lấy năng lượng từ nhóm chất này, chứ nó không lấy năng lượng từ đạm và từ chất béo, cái não của mình ấy. Vậy cho nên là một số chương trình giảm cân hoặc chương trình ăn kiêng ấy, mà người ta cắt giảm cái tinh bột ấy, cắt giảm nhóm chất bột đường ấy, thì người ta chỉ áp dụng được trong một thời gian ngắn thôi. Còn nếu như mà mình thực hiện cái chương trình mà cắt tinh bột đường lâu dài ấy, thì lâu dần là đầu óc nó sẽ có vấn đề.
Vì là cái Vâng. năng lượng cho não nó đến từ cái nhóm chất bột đường chứ nó không đến từ các nhóm chất khác, hiểu không nhá. Thì lý do là cần nhóm chất này bởi vì là thứ nhất là nó là nhóm cung cấp năng lượng chính cho cơ thể, và cái số 2 là nó là năng lượng để cho não. Thế à? Và cái nhóm chất này là thỏa mãn cơn đói rất nhanh. Ví dụ như là khi mà mình bị đói ấy, mình bị đói buồn rùn chân tay, hoa mắt chóng mặt, bị tụt đường huyết ấy, thì có phải lúc đấy là mình phải ăn cái kẹo không, hoặc là mình phải uống cái cốc nước đường thì nó mới tăng được cái đường của mình lên, nó mới xử lý được cái tình trạng là đói, hoa mắt chóng mặt, buồn rùn chân tay, đúng không? Thì cái nhóm chất Vâng. này là nhóm chất giúp mình xử lý cơn đói rất nhanh. Đấy. Và cái nhóm chất này là cung cấp chất xơ và các dưỡng chất thực vật, đúng không? Chất xơ ấy, thì nó lấy từ nhóm chất bột đường chứ nó không có ở trong chất đạm hay chất béo. Xơ ấy. Và cái nhu cầu xơ cơ thể của mình cần một ngày ấy là nữ giới là tối thiểu khoảng 25 gram, nam giới là khoảng 30 gram, thì cái chất xơ nó sẽ lấy từ cái nhóm chất bột đường này. Thì là trong chất bột đường nó sẽ cung cấp chất xơ, được chưa? Vậy nên là cái Vâng. nhóm chất bột đường là một trong những cái nhóm chất mà có vai trò rất là quan trọng, và cái thành phần, cái nguyên liệu của nó cũng chiếm một cái tỷ lệ lớn trong cái khẩu phần ăn hàng ngày của mình, đúng không? Cơm, rau, củ quả, hoa quả, mà đường, sữa, bánh, kẹo, đấy, những cái nhóm đấy thuộc nhóm chất bột đường. Rồi bây giờ nói về nhóm chất này thì mình sẽ tìm hiểu một khái niệm, đấy là chỉ số đường huyết và chỉ số tải đường. Trước giờ em đã nghe cái khái niệm về chỉ số đường huyết của thực phẩm bao giờ chưa? Em chưa. Ừ. Chỉ số đường huyết là chỉ số đánh giá mức độ ảnh hưởng của thực phẩm giàu chất bột đường tới lượng đường trong máu sau khi ăn. Chị lấy cho em một cái ví dụ này để cho em dễ hình dung nhá. Hai bạn nào phơi quần áo? Lấy ví dụ để cho dễ hiểu này. Khoảng 2-3 phút nữa là xong nhé. Khi mà em ăn những cái món ăn thuộc nhóm chất bột đường, ví dụ như là khi em ăn một bát cơm đi ha, Nhắc giờ. khi mà Giang ăn một bát cơm thì cái trong cái bát cơm ấy nó sẽ có đường nhá, một bát cơm này. Vâng. Ừ. Và trong cái bát cơm ấy, sau khi em ăn xong nó tiêu hóa, nó sẽ cung cấp cho mình thì khoảng 50 gram chất bột đường. Và cái chỉ số đường huyết của cơm, chỉ số đường huyết là viết tắt là GI nhé, của cơm Vâng. là 92. Điều này có nghĩa là gì? Sau khi Giang ăn một bát cơm thì sẽ có 92% của cái 50 gram kia sẽ được vận chuyển vào trong máu của mình. Hiểu ý này không? Vâng. Tức là Rồi. 50 trong bát cơm nó có 50 gram chất bột đường. Nhưng mà sau khi ăn xong thì nó có khoảng 92% của cái 460. này. Đúng rồi. Phần trăm. À, 16 Ừ. gram. Ừ. 46 đúng không? Vâng. Đấy. Thì nó sẽ được vận chuyển vào trong máu của mình. Chưa? Đi vào máu. Đấy. Thì cái số 92 này này được gọi là chỉ số đường huyết của cơm. GI của cơm. Chưa? Rồi. Rồi. Trong một cái cốc, một cái ly F1 có bao nhiêu gam đường, ra biết không? Em không nhớ. 5 gram thôi. À. Và GI của F1, cái vị mà chị đưa cho Giang dùng ấy, thì nó chỉ Vâng. là 17 thôi. Vậy thì sau khi uống một ly F1 thì sẽ có khoảng bao nhiêu gam đường được đưa vào trong, vận chuyển vào trong máu của mình? Nè, 0,85 gram. ừ. Tức là xấp xỉ một, đúng không? Vâng. Ừ. Đấy. Thì cái số 17 này này là chỉ số đường huyết của F1. Ừ. Vâng. Còn đâu ví dụ như của cơm là 92, bánh mì trắng là khoảng cũng chín mấy đấy. Tóm lại là những cái mà nó có chỉ số đường huyết từ 70 trở lên thì được xếp vào nhóm cao. Ha. Còn đâu cái F1 này nó chỉ có 17 thôi, nó rất là thấp. Được chưa? Vậy là cái chỉ số đường huyết của các cái thực phẩm món ăn là chị giải thích như vậy, Giang hiểu không? Rõ không? Rồi. Tức là cái tỷ lệ phần trăm, cái lượng đường trong cái khẩu phần đấy nó sẽ được đưa vào máu của mình sau khi mình ăn cái thực phẩm đấy. Sau khi ăn một bát cơm là sẽ có khoảng 46 gram đường được đưa vào Ừ. trong máu của mình. Sau khi ăn một ly dinh dưỡng F1 là nó sẽ có khoảng 1 gram được vận chuyển vào Rồi. trong máu của mình nha. Đấy.
Thì đấy là để chị làm rõ hơn cho Giang hiểu về cái khái niệm là chỉ số đường huyết của thực phẩm, tức là trong thực phẩm một số loại thực phẩm thuộc nhóm chất tinh bột đường nó có đường, và khi mình ăn những cái thực phẩm ấy vào thì lượng đường nó sẽ đưa vào máu của mình, nhưng không phải toàn bộ đường của cái lượng đường của cái khẩu phần đấy nó sẽ đưa, mà nó chỉ có một cái tỷ lệ nào đấy thôi. Ví dụ cơm là 92%, F1 là 17% vị bánh quy, chưa? Vậy thì đấy là chỉ số đường huyết của thực phẩm. Chỉ số tải đường thì mình hiểu, dễ hiểu nôm na là cái lượng đường trong một cái khẩu phần đấy. Ví dụ trong một bát cơm là khoảng 50 gram chất bột đường, trong một cái ly dinh dưỡng F1 5 gram đường, hoặc là ví dụ trong một quả chuối là có khoảng mấy gram đường đấy, thì đấy gọi là chỉ số tải đường của cái món ăn đấy, của cái lượng thực phẩm đấy, chưa? Còn chỉ số đường huyết có nghĩa rằng là phần trăm lượng đường của cái khẩu phần đấy nó sẽ được tiêu hóa đưa vào trong máu của mình, chưa? Vậy thì Ừ. dựa vào cái chỉ số đường huyết, người ta phân loại nhóm chất bột đường thành ba cái mức, tương đương với lại nhìn vào đây là nó giống như ba màu đèn giao thông ấy: xanh, vàng và đỏ, chưa? Thì căn cứ thang từ 0 đến 100 thì chỉ số đường huyết thấp là từ 0 đến 55, trung bình 56 đến 69, và từ 70 trở lên là cao. Thế thì những cái nhóm mà thuộc chỉ số đường huyết cao ấy thì nó sẽ làm cho tiêu hóa và hấp thu rất là nhanh, mức đường huyết dao động mạnh. Tức là hôm trước em học bài 4 em biết rồi đúng không? Buổi sáng mà em ăn những cái món ăn mà tinh bột tinh chế giống như ăn phở, ăn bún, ăn cơm trắng ấy, thì cái đường máu của mình nó sẽ dao động rất mạnh và nó sẽ tăng đột lên một cách đột ngột. Đó, mức đường huyết dao động rất mạnh và giải phóng năng lượng nhanh. Và một trong những cái hệ lụy của ăn nhiều thực phẩm có chỉ số đường huyết cao là đường huyết dao động rất mạnh, và cái số 2 là sẽ bị tích mỡ. Bởi vì khi mà em ăn những cái thực phẩm có đường huyết cao ấy thì một lượng đường lớn nó sẽ ngay lập tức đưa vào trong máu của mình. Lúc đấy tuyến tụy insulin nó sẽ phải làm việc để nó đưa những cái đường mà vào máu đấy, nó đưa đi ra ngoài, và nó đưa ra ngoài thì nó sẽ phải đi xếp ở chỗ khác, đúng không? Tức là nó vào máu nhiều thì bắt đầu tuyến tụy làm việc, insulin tiết ra để vận chuyển cái đường trong máu đi ra chỗ khác. Một là nó sẽ vận chuyển vào nội tạng, hai là nó sẽ vận chuyển vào gan của mình, nó sẽ làm cho gan của mình nó tích mỡ, thấy chưa? Đấy thì Vâng. hai cái hậu quả lớn nhất của việc ăn thực phẩm chỉ số đường huyết cao đấy là tích mỡ và rối loạn đường huyết, chính là nguy cơ của tiểu đường. Tích mỡ đấy chính là thừa cân béo phì. Đó. Còn đâu cái nhóm thực phẩm chỉ số đường huyết thấp thì nó sẽ tiêu hóa và hấp thu từ từ, đường huyết tăng từ từ, giải phóng năng lượng từ từ. Nó thấp, ví dụ như trong một cái ly F1 ấy, em thấy nó có 5 gram đường không à, đúng không? Mà chỉ số đường huyết của nó có 17 thì có nghĩa là cái lượng đường nó đi vào máu của mình nó không đáng là bao nhiêu ấy, hiểu chưa? Thì làm gì có cái chuyện mà dư thừa được, đúng không? Không dư thừa được là thứ nhất. Thứ hai là nó vào, nó lượng nó vào quá ít như vậy thì cái tuyến tụy của mình nó không phải vất vả để nó điều tiết insulin, để nó không phải làm việc để điều tiết đường vào máu, hiểu chưa? Thì nó khỏe mà, thì nó không có cái nguy cơ bị suy yếu. Cái vấn đề bị tiểu đường chẳng qua là cái tuyến tụy đấy nó phải làm việc quá vất vả để nó điều tiết đường máu, đúng không? Và đến một ngày những cái cơ quan trong cơ thể của mình nó làm việc quá sức thì nó đều bị suy hết, đúng không? Ví dụ như là tim mà làm việc quá sức thì bị suy tim, thận thì suy thận, gan thì suy gan. Còn tụy mà bắt nó làm việc nhiều quá, bắt tức là mình ăn những thực phẩm nhiều đường quá thì tuyến tụy nó sẽ phải làm việc hết sức hết lực suốt ngày đêm như vậy, thì đến một ngày nó bị suy. Và khi cái tuyến ấy nó suy rồi thì cái khả năng kiểm soát đường máu không còn nữa, hoặc là yếu đi rồi thì lúc đấy phải uống thuốc tiểu đường để kiểm soát đường huyết, đúng không? Lúc đấy là bị tiểu đường. Thế thì cái đó chẳng qua là vì mình lạm dụng cái cơ quan ấy, bắt nó làm việc nhiều quá, đến lúc nó suy yếu, nó không làm việc được nữa, nó chức năng của nó không như bình thường nữa, thì lúc đấy mình phải can thiệp từ bên ngoài, đấy chính là thuốc tiểu đường, hoặc là phải, nhiều người là phải tiêm tiêm insulin, chưa? Là do cái cách cái thức mình sử dụng cái cơ quan đấy mình phá nó quá. Đó nhá. Thì đây là ba cái mức đường huyết. Thế thì tương đương với những cái mức đường huyết đấy thì mình cần phải biết nhận biết nha. Mình biết là thực phẩm đường huyết cao là không tốt, đúng không? Mình biết là thực phẩm đường huyết thấp là tốt, đúng không? Nhưng quan trọng là mình phải biết nhận biết nó. Thì cái nhận biết đường huyết cao thấp thì rất dễ. Đó, thì mình chỉ hiểu rằng là đường huyết cao là nguy hiểm, là nó sẽ khiến cho mình bị rối loạn đường huyết và dẫn đến tiểu đường, là nó sẽ khiến cho mình bị tích mỡ. Đấy. Thì trên màn hình là em nhìn thấy một vài những cái món đại diện cho chỉ số đường huyết cao. Em có thấy, em có phát hiện ra cái đặc điểm của những cái món ăn này nó là cái gì không?
là có nhiều đường với cả dầu mỡ chiên rán. Ừ. Tức Ngọt. là à, ở góc độ chế biến thì đây là những cái món ăn mà chế biến rất là kỹ, và nếu mà là tinh bột thì người ta thường gọi đây là tinh bột tinh chế. Ví dụ như cơm trắng, cháo trắng, bánh mì trắng, khoai tây chiên, bánh ngọt, ngô Mỹ, dưa hấu, nước ngọt, mì gói, xôi, thì nhìn vào những cái món ăn này nó có một cái đặc điểm là nó là những cái món từ tinh bột, từ một cái loại hạt nào đấy, nhưng mà nó trải qua rất nhiều công đoạn chế biến, đúng không? Ví dụ như từ cái bánh mì đầu tiên nó từ cái hạt lúa mì, đúng không? Sau đấy người ta nghiền thành bột, sau đấy cái bột đấy người ta đi ngâm, xong người ta cho cái bột chua bột nở gì đấy, xong nó nặn thành cái bánh mì, xong xong cái khâu đấy rồi nó đút vào lò, nó nướng ở nhiệt độ cao. Vậy thì cái trải qua rất nhiều công đoạn chế biến, đúng không? Bình thường hạt lúa mì thì nó hàm lượng dinh dưỡng của nó rất cao, nó rất nhiều chất xơ, rất nhiều vitamin khoáng chất, đúng không? Nhưng trải qua từng đấy công đoạn chế biến để trở thành cái bánh mì ấy, thì theo Giang thì cái lượng vitamin khoáng chất cũng như chất xơ của cái bánh mì ấy, nó còn nguyên bản của cái hạt lúa mì không? Nó không ạ, đương nhiên Ừ. nó sẽ bị biến đổi. Ừ. Đấy, thế Chính thì vì cái vậy câu chuyện mà khuyến cáo giảm cân là ăn phải dạng thô nhất có thể, đấy thì qua chế biến. lý do bởi vì là cái khi trải qua nhiều lần chế biến thì cái đường huyết của cái thực phẩm ấy nó bị biến đổi, tức là nó tăng cái lượng đường lên, tức là cái bánh mì kia là nếu mà nói về vitamin khoáng chất chất xơ là không còn, và duy nhất bây giờ nó chỉ còn là bột và đường, hiểu không? Tức là lượng đường của nó tăng lên một cách đáng kể so với ở dạng nguyên bản. Đó, thế thì đấy chính là đặc điểm nhận dạng của thực phẩm đường huyết cao nhá, có nghĩa rằng là chế biến kỹ này, đúng không? Rồi. Đấy, và hàm lượng chất xơ của nó thì rất là thấp. Đấy này, ví dụ mấy món bánh mì với cơm trắng với bánh quy này, này với lại mì tôm với xôi này này, thì gần như là làm gì còn chất xơ, mặc dù nó là làm từ tinh bột đấy, đúng không? Bình thường những cái loại Vâng. tinh bột là nó sẽ cung cấp rất nhiều chất xơ, nhưng mà để cái cách chế biến mà thành phẩm như thế này rồi thì không còn chất xơ nữa. Và một trong những cái vai trò của chất xơ đấy là gì, Giang biết không? Một trong những vai trò Giúp cho chất xơ quá đấy là trình gì? trao đổi chất nó dễ hơn. Ừ. Chất xơ thì nó sẽ có hỗ trợ cho cái việc là tiêu hóa, tạo khuôn phân, nhưng mà một trong những cái vai trò rất quan trọng của chất xơ đấy chính là giảm hấp thu đường và mỡ, giảm Vâng. hấp thu đường. Em hiểu không? Tại sao những cái món ăn mà nó có chỉ số đường huyết thấp là nó nhiều chất xơ? Bởi vì cái chất xơ ấy nó, em hình dung là giống như cái xơ nó giống như là cái barrier nó cản đấy, tức là nó sẽ làm cho cái tốc độ đường đi vào máu nó sẽ bị chậm lại, hiểu không? Còn đâu những cái thực phẩm mà nó không còn nhiều chất xơ ấy thì khi mình ăn những cái đấy vào thì đường máu của mình nó lên vù vù luôn, vì là nó không có cái cản cái tốc độ di chuyển của đường vào máu nữa. Đó, thì đây là đặc điểm nhận biết của cái nhóm đường huyết cao nhá, là tinh chế, chế biến kỹ, ninh nhừ, nấu kỹ, chưa? Trung bình thì nó ở giữa, trung bình thì thông thường là ví dụ như là có một nửa là tinh chế, một nửa là nguyên bản. Ví dụ như cái bánh mì kẹp này kìa, thì bánh mì là đường huyết cao tinh chế, đúng không? Nhưng mà bên trong nó lại kẹp miếng thịt với lại kẹp một ít rau sống, thì nó sẽ làm cho cái đường huyết của cái bánh mì nó thấp xuống, thì nó sẽ vào cái nhóm trung bình. Nhưng mà mình quan tâm đến cái nhóm thấp, thì cái thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp ấy nó sẽ làm cho cái tốc độ giải phóng đường vào trong máu của mình chậm lại, nó sẽ làm cho cái việc là cơ thể của mình nó không bị tích tụ đường thừa, mỡ thừa. Và những cái món ăn có chỉ số đường huyết thấp ấy thì nó rất là dễ để nhận biết, ngược lại với cái nhóm đường huyết cao thôi. Đó, thì nó là những cái món mà ăn ở dạng nguyên bản, nguyên hạt, chế biến rối, hoặc ăn tươi, ăn sống, và nó nhiều chất xơ. Tức là cái cách để dễ nhận biết nhất của cái nhóm thực phẩm thì chỉ số đường huyết thấp là nó rất nhiều chất xơ, và nó ở cái dạng là tươi sống nguyên bản, chứ nó không phải là ninh nhừ nấu kỹ. Đó, thế thì nếu mà nhìn vào đây, nhìn vào đặc điểm của các cái nhóm mà cao thấp này đấy, thì nó sẽ liên quan đến một cái nữa, đấy chính là cái về chế biến. Là có thể thực phẩm nó là một cái ban đầu ở dạng nguyên bản nó là ở đường huyết thấp, nhưng mà khi mình ninh nấu lên rồi nó chuyển thành đường huyết cao. Ví dụ nếu như mà em ăn cà rốt sống thì nó chỉ khoảng, đường huyết của nó chỉ khoảng mười mấy thôi, nhưng khi mà mình nấu lên rồi ấy, nó khoảng hơn 80 gì đó. Thế thì cái Là câu chuyện là ăn quá nhiều. ninh nhừ nấu kỹ nó chính là cái cách làm cho tăng đường huyết của cái thực phẩm ấy lên,
Cho nên là ví dụ như là cái ví dụ này để cho mình thấy rõ được cái việc ninh nhừ nấu kỹ này. Ví dụ cũng là cơm, cũng là gạo, nhưng nếu em nấu cơm thì đường huyết nó sẽ thấp hơn là so với nấu cháo. Cháo ấy, ăn cháo ấy. Và Đó. ninh như Ninh nhừ hoặc là cũng là gạo nếp, nhưng nếu mình thổi sôi thì nó sẽ thấp hơn là nấu bánh chưng. Luộc bánh chưng nó nhiều hơn, đúng không? Đó thì cái đặc và điểm nhận nhận biết thực phẩm tinh bột có đường huyết cao thấp nó rất là dễ. Tức là tinh bột nhóm cao là tinh bột tinh chế, ví dụ cơm cháo bún miến phở, đúng không? Tức là bữa sáng bây giờ mà hầu hết mọi người đang ăn đấy, là 100% là hầu như là thực phẩm chỉ số đường huyết cao. Theo cách chế biến thì ninh nhừ chiên xào chế biến sẵn, thực phẩm có nhiều đường như bánh kẹo nước ngọt. Trái cây thì là mấy cái loại mà sấy sấy đấy, là kinh khủng lắm. Mấy cái loại hoa quả sấy ấy, thì thôi rồi đấy. Tức là trong cái đấy là nó chỉ còn là chủ yếu là còn đường thôi đấy. Nó chủ yếu là còn đường với mấy cái loại hoa quả sấy ấy. Đó. Còn đâu cái nhóm thấp thì nó ngược lại thôi. Nguyên hạt nguyên bản, ngũ cốc nguyên hạt nguyên bản, chế biến theo cách là đơn giản luộc hấp. Trái cây ôn đới là những cái loại mà nhiều nước ít ngọt nhiều xơ. Rau tươi và các cái loại thức ăn chứa đạm thì nó sẽ có chỉ số đường huyết thấp. Vậy là đặc điểm nhận biết là cũng dễ, đúng không? À. Và nếu mà để tốt cho sức khỏe nói chung, để tốt cho kiểm soát đường huyết và để tốt cho cái việc kiểm soát cân nặng ấy, thì đương nhiên là mình phải sử dụng thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp, đúng không? Đặc biệt là giảm cân cũng cần phải sử dụng thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp và phải ăn nhiều chất xơ. Bởi vì cái chất xơ nó sẽ làm giảm cái việc hấp thu đường và mỡ. Cho nên là mình giảm cân là mình cần phải ăn những cái thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp. Thì cái bữa ăn F1 này này, ở trên bao bì nó có một cái tem màu vàng này này Giang này. Trên này nó có tem màu vàng, nó có cái chữ low GI là tức là chỉ số đường huyết thấp. Tức là à, hiện nay F1 thì có 5 vị khác nhau ở Việt Nam. Thì cái vị mà chị đưa cho em ấy là nó chỉ số đường huyết thấp nhất, nó chỉ có 17 thôi, còn vị cao nhất là 29, nhưng mà vẫn thuộc cái nhóm thấp, đúng không? Vì là cái vị mà chị đưa cho em ấy thì là nó nhiều chất xơ nhất và nó ít đường nhất. Nó có 5 gram chất xơ, 5 gram đường. Còn đâu các cái vị ví dụ sô cô la hoặc bạc hà, vani hoặc dâu tây ấy, thì cái lượng đường của nó khoảng 9 hoặc 10 gram, chất xơ của nó chỉ khoảng hơn 3 gram thôi. Còn đâu quy kem em đang ăn đấy là xơ của nó 4,9 gram và đường của nó chỉ có 5 gram thôi. Đấy. Thì cái chỉ số đường huyết của nó rất là thấp, từ 17 đến 29. Và cái bữa ăn, cái chương trình này, cái hiệu quả giảm cân nó sẽ đến từ khoảng 50%, nó đến từ cái bữa ăn buổi chiều. Tức là có những người mà mình không sử dụng cái bữa F1 vào buổi chiều ấy, là hiệu quả giảm cân nó sẽ bị giảm đi ha. Và cái bữa ăn buổi chiều này nó sẽ hỗ trợ cho việc kiểm soát cân nặng, kiểm soát đường huyết, và nó là cái bữa ăn cho tế bào, bữa ăn chống lao hóa nha. Nhưng mà nếu như cái bữa 4 giờ chiều là phải ăn nhé, nhưng nếu không ăn F1 mà lại ăn những cái thực phẩm chỉ số đường huyết cao thì có khi nó lại bị tích mỡ. Bởi vì cái lúc mà 4 giờ chiều chính là cái lúc đói đấy chính là lúc đốt mỡ. Mà đốt mỡ mà đưa thực phẩm đường huyết cao vào ấy, lúc đấy mà uống trà sữa này hoặc là ăn bánh ăn trái đấy, là ăn hoa quả ngọt đấy, là lúc đấy nó lại tích mỡ, chứ nó không phải đốt mỡ. Thế cái lúc đấy là cái cơ thể mình nó sẽ đốt mỡ, nhưng mà nếu như mình đưa những cái thực phẩm có chỉ số đường huyết cao vào là lúc đấy nó lại tích mỡ. Nên là cái câu chuyện là cái cách ăn nó rất là quan trọng. Không ăn bữa đấy cũng không được, mà ăn mà không đúng loại đúng kiểu thì cũng không được. Nên là cái bữa F1 4 giờ chiều đấy chính là cái lựa chọn lý tưởng để kiểm soát đường huyết, kiểm soát cân nặng. Và đặc biệt phải có bữa đó, nếu không có bữa đệm đấy thì buổi tối là mình sẽ ăn, có xu hướng là ăn nhiều hơn, vì là không có cái bữa đấy. Đó nha. Thì đấy là cái bữa 4 giờ chiều. Vậy thì ứng dụng của cái bài chỉ số đường huyết của thực phẩm này chính là biết phân biệt và lựa chọn thực phẩm có chỉ số đường huyết cao thấp, và ưu tiên loại thấp, thay đổi cách chế biến, ưu tiên luộc hấp, hạn chế ninh nhừ nấu kỹ ha. Mình hạn chế những cái thực phẩm mà nấu kỹ, và tốt nhất đấy là rau thì cứ rau sống salad mà ăn. Chị cũng thích ăn kiểu tươi sống như vậy, nó cũng dễ ăn. À. Và mình ăn theo vâng, cái quy em trình là quy trình ăn ngược. Ăn ngược là từ trước giờ từ Giang có ăn ngược bao giờ không? Ăn ngược. rau trước mà ăn thịt sau. Ừ. Tức là ăn rau hoặc ăn thịt trước cũng được, nhưng mà đại loại là cơm là phải ăn cuối cùng.
Thế thì cái quy trình ăn ngược này nó sẽ là ăn thịt đầu tiên, sau đấy đến ăn rau và ăn tinh bột. Thế thì ăn theo thứ tự này ý, thì nó có một vài những cái ưu điểm. Thứ nhất là khi mà mình ăn này ý, thì mình sẽ có xu hướng ăn nó rất là nhạt, đúng không? Mình ăn thịt trước ấy, thì mình sẽ ăn nhạt, bởi vì ăn thịt trước thì mình không thể ăn thịt kho với thịt rang được, đúng không? Thịt kho thịt rang không ăn trước được. Thế thì khi mà mình ăn thịt trước như vậy thì mình sẽ có xu hướng ăn nhạt, nhạt thì sẽ tránh được cái nguy cơ về huyết áp tim mạch. Cái số 2 là mình ăn thịt trước mình sẽ ăn được nhiều thịt, đúng không? Và nếu mình ăn cơm với rau trước nó no mất rồi không ăn được. Và cái số 3 ấy là ở góc độ kiểm soát đường huyết, thì thịt với lại rau xanh chính là những cái món ăn mà nó có chỉ số đường huyết thấp thì mình ăn trước. Còn nếu tinh bột, ví dụ cơm trắng mà mình ăn ngay lập tức lúc đói mà mình ăn tinh bột cơm trắng vào ấy, thì đường huyết của mình nó sẽ tăng đột ngột, như này không? Nhưng mà khi mình ăn đạm với ăn rau xanh nó nhiều chất xơ thì mình ăn tinh bột vào sau ấy, nó sẽ làm giảm hấp thu cái đường trong cơm vào, thì nó sẽ làm cho đường máu của mình tăng từ từ, nó không tăng đột ngột. Đang hiểu không ha? Đấy, thì thực ra mà nói chị thấy là hầu hết là đội trẻ, giới trẻ mà họ đang có những cái chế độ ăn lành mạnh ấy, thì hầu như mọi người cũng ăn theo kiểu này rồi, đúng không? Còn đâu giống như kiểu xa xưa ở quê các cụ thì vẫn ăn theo kiểu là ngồi xuống mâm là đơm cơm xong ăn ăn cơm với lại ăn thức ăn. Nhưng mà cái cách ăn mà để tốt cho sức khỏe, kiểm soát đường huyết, kiểm soát cân nặng ấy, thì là mình ăn rau mới ăn thịt trước, thế sau đấy mình để lại một ít thức ăn để mình ăn cơm cuối cùng, thì nó sẽ tốt cho cái kiểm soát cái đường huyết của mình tốt hơn, nó ổn định đường huyết tốt hơn. Thì đấy là cái cách để mà mình ăn theo thứ tự. Thực ra cái việc mà mình ăn theo những cái thứ tự, những cái thói quen nó cũng đơn giản như này thôi nhưng mà nó cực kỳ tốt và nó ảnh hưởng đến sức khỏe rất là nhiều. Nên là đôi khi là cũng chẳng phải là do là mình ăn cái gì hay không ăn cái gì, mà cái cách thức mình ăn hay cái cách thức mình nấu nướng nó sẽ khiến cho là mình ăn được những cái thực phẩm tốt hay là những cái thực phẩm mà không tốt, đúng không? Như ngay nói Vâng. đâu đâu xa như cái câu chuyện là ví dụ như là bình thường có thể dầu ăn là rất là tốt, hoặc thậm chí dầu ô liu rất là tốt, đúng không? Cung cấp chất béo tốt omega 3, nhưng mà mẹ mình lại mang đi chiên rán thì nó vẫn chuyển thành cái chất béo, chuyển hóa chất béo xấu mà, đúng không? Cho nên là cái cách thức mình nấu ấy, nó cũng sẽ làm cho cái thực phẩm nó trở thành những cái thực phẩm xấu, chứ còn còn về bản chất thì nó không phải là thực phẩm xấu, đúng không? Đó. Thì đấy là cái nội dung liên quan đến cái bài số 5 là chỉ số đường huyết của thực phẩm. Tức là cái bài này thì tóm lại nó chỉ là một cái có một vài những cái thứ mà mình cần phải nắm được và mình cần áp dụng. Đấy là đầu tiên là mình để cho mọi mục tiêu nhá, kể cả cân nặng này hay sức khỏe, thì đều phải là lựa chọn thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp, đúng không? Và cách để phân biệt thì nó rất là dễ, tức là cứ nhìn cái gì mà nó tươi sống nguyên bản nhiều chất xơ, chế biến đơn giản, thì đấy là những cái thực phẩm mà đường huyết nó sẽ thấp. Còn đâu cứ tinh chế với ninh nhừ nấu kỹ là được ăn chỉ số đường huyết cao. Và chỉ số đường huyết cao thì nó sẽ ảnh hưởng đến, một là tích mỡ, hai là rối loạn đường huyết. Đó. Rồi áp dụng đấy là cái việc nấu nướng, tức là mình ăn ở nguyên bản đi. Ví dụ như một số cái chế độ ăn là người ta ăn nguyên bản rất nhiều, ví dụ như là ăn ít clean này, rồi ăn chế độ địa trung hải, đấy là người ta ăn toàn những cái thực phẩm ở dạng thô, tươi sống nguyên bản, ăn salad salad hết. Hoặc là ví dụ em thấy đội Nhật những cái thứ nó cũng toàn ăn cá tươi cá sống. Nó nấu đến chín mấy đâu, đúng không? Việt Nam mình cứ sợ là ăn tươi ăn sống như thế là nó không vệ sinh, nó không đảm bảo, nên là cái gì nó cũng phải ninh cho thật nhiều thật kỹ vào. để, để cho nó chín, cho nó chết hết vi khuẩn, không có là ăn vào nó nhiều vi khuẩn. Thế thì lại phải ăn thực phẩm có chỉ số đường huyết cao. Thế, nhá. Rồi, thế cái bài này thì Giang có chỗ nào cần chưa rõ, cần làm rõ hơn không? Ừ, không chị ạ. Ừ. Nhưng mà đâu Vâng. đó trước giờ mình cũng ăn cũng chuẩn phết đấy nhỉ, đúng không? Không, mọi khi bình thường ấy em không ăn xô bồ ấy, không ăn nhiều thứ linh tinh mà sao em vẫn béo này chứ. Ừ. Nhưng mọi khi là ăn uống là cũng nhưng gọi mà là nhưng mà quay dọ lại với salad nhiều. bài số 1 đi, em ăn cũng chọn lọc ra phết nhưng mà em không đếm calo, đúng không? Vâng, vâng, Em ăn cũng lành mạnh ra phết nhưng mỗi tội là em không đếm calo, đúng chưa? Nó đúng đều phải rồi, có đúng lý do chứ, bây giờ vừa ăn lành mạnh xong lại em vừa kiểm soát calo thì làm sao em thừa cân được, đúng không? và Đúng không? đúng rồi. Ừ.
Vâng. Cho nên là thôi thì mình người ta thì không được hết nhưng mà mình cũng được một số thứ đúng không, ít nhất là mình cũng biết cách ăn lành mạnh đúng không, mình cũng biết cách lựa chọn đồ sạch mình Vâng. ăn đúng không, mình cũng biết cách ăn lành mạnh, mỗi tội Vâng. là mình chưa kiểm soát calo thôi, thì bây Vâng. giờ mình kiểm soát calo cái là xong thì cái gì đâu. Mà bây giờ muốn kiểm soát calo rất dễ, cứ cứ ăn F1, Vâng. cứ thay F1 1 đến 2 bữa một ngày là lập tức kiểm soát calo rất dễ, đúng không? Ví dụ như như chị bây giờ, hoặc là như rất Vâng. nhiều người khi Vâng. sau khi giảm cân xong thì chị hướng dẫn là ví dụ hôm nào mà mình đi ăn cỗ ăn tiệc đúng không, thì cái bữa đấy chắc chắn là mình sẽ phải ăn nhiều, vượt calo đúng không. Thế như chị mà cứ trưa nào mà đi ăn cỗ ăn tiệc mà ăn nhiều, ăn thoải mái, ăn xả phanh ra, thế xong tối về uống mỗi cốc F1, thế là vẫn đảm bảo là calo vẫn ok nhưng mà dinh dưỡng vẫn đảm bảo đầy đủ đúng không, bởi vì F1 là cung cấp dinh dưỡng, còn đâu nó sẽ chỉ có 90 calo thôi mà. Thế bữa trưa mà mình đã ăn calo đã dư thừa rồi mà, đúng không, trưa mình đã ăn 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 phải đến hàng nghìn calo rồi, thì bữa tối về Vâng. mình chỉ cần uống mỗi cốc F1 là vẫn đủ calo mà lại vẫn đủ chất, đúng không, mà lại không lo tích mỡ. Thì thì những cái cách kiểm soát cái đấy nó rất là dễ. Còn nếu mà không thì về lại ăn thực phẩm thô, nó lại phải vài trăm calo nữa, đúng không? thì, thì nó cả ngày hôm đấy nó vẫn dư Vâng. thừa, đúng không? Cho nên là có công cụ rồi thì mình kiểm soát Vâng. nó dễ lắm. Đấy. Ok. Vâng. Ừ, ừ. Ok.